Ngồi theo tư thế bán già, chân phải đặt trên chân trái, để tay trên đùi với lòng bàn tay mở, tay phải trên tay trái. Giữ thân bạn thẳng và chú tâm vào sự đang làm đây. Kính cẩn chắp hai tay trước ngực và quán tưởng đến những phẩm chất của Phật, Pháp và Tăng bằng câu. Buddho me niatho. Phật là trụ cột của con. Thomo me niatho. Pháp là trụ cột của con. Sankho me niatho. Tăng là trụ cột của con. Rồi lặp lại trong tâm. Buddho, Buddho, Thomo, Thomo, Sankho, Sankho. Để tay lại trên đùi và lặp lại. Buddho, Buddho, Buddho. Trong tâm bạn. Sau đó tập trung vào hơi thở bằng cách đếm và niệm. Đầu tiên niệm. Bụt. Với hơi thở vào. Thô. Với hơi thở ra. Lặp lại theo cặp như vậy 10 lần. Rồi quay lại niệm. Bụt thô. Với hơi thở vào. Bụt thô. Với hơi thở ra. Lặp lại theo cặp như vậy 7 lần. Sau đó, khi hơi thở đi vào và ra xong một lần, niệm. Bụt thô. Mỗi lần hơi thở vào và ra xong, niệm. Cứ lặp lại như vậy 5 lần. Sau đó, khi hơi thở đi vào và ra xong một lần, niệm. Bụt thô, Bụt thô, Bụt thô. Khi hơi thở đi vào và ra lần thứ hai, niệm. Khi hơi thở đi vào và ra lần thứ ba, niệm. Xong rồi thì ngừng đếm số lần, chỉ cần niệm. Bụt. Với hơi thở vào. Thô. Với hơi thở ra. Hãy để hơi thở được thoải mái và tự nhiên. Giữ tâm của bạn hoàn toàn tĩnh lặng, để tâm đến hơi thở khi nó đi vào và ra qua lỗ mũi. Khi hơi thở đi ra rồi, đừng nghĩ về điều đã qua. Khi hơi thở đi vào rồi, đừng nghĩ về điều đã qua. Hãy để nhận biết của bạn được tổng quan, vui vẻ và cởi mở. Đừng cưỡng ép tâm nhiều quá. Thư giãn. Cứ cho rằng bạn đang thở trong bầu không khí thoáng đãng. Giữ tâm đứng yên, như một cái cột ở mép biển. Khi nước dâng lên, cột không dâng lên với nó, khi nước xuống, cột không chìm. Khi bạn đạt đến trình độ tĩnh lặng này, bạn có thể ngừng niệm. Bụt thô. Đơn thuần hay biết có sự thở. Từ từ hướng sự chú tâm của bạn về các khía cạnh khác nhau của hơi thở. Những khía cạnh quan trọng ấy có thể khởi sinh một số năng lực trực giác, thiên nhãn thông, thiên nhĩ thông, tha tâm thông, khả năng đọc được suy nghĩ của người khác, túc mạng thông, khả năng nhớ lại các kiếp sống trước, khả năng biết những người khác và thú vật sẽ tái sanh ở đâu sau khi chết, và sự hiểu biết về các yếu điểm kết nối mà thân này, cơ thể này đang sử dụng. Những yếu điểm này là các cứ điểm của hơi thở. Cứ điểm thứ nhất, tập trung tâm trên chóp mũi và từ từ di chuyển nó đến cứ điểm thứ hai, giữa trán. Giữ nhận thức của bạn rộng mở. Để tâm nghỉ ngơi ở trán một lúc rồi đem nó trở lại mũi. Tiếp tục di chuyển qua lại giữa mũi và trán, như một người leo lên và xuống một ngọn núi, 7 lần. Sau đó, để cho tâm lắng động ở trán. Đừng để nó di chuyển trở lại mũi. Từ đây, hãy hướng tâm đến cứ điểm thứ ba, giữa đỉnh đầu, để nó lắng động ở đó một lúc. Giữ nhận thức của bạn được cởi mở. Hơi thở đi vào ở điểm đó, để nó lan tỏa khắp đầu một lúc, sau đó mang tâm về lại giữa trán. Di chuyển tâm qua lại giữa trán và đỉnh đầu 7 lần rồi nghỉ ngơi nơi đỉnh đầu. Tiếp theo hướng tâm đến cứ điểm thứ tư, ở giữa não. Để tâm yên ở đó một lúc rồi hướng trở ra đỉnh đầu. Tiếp tục di chuyển giữa hai điểm này và rồi để nó lắng động ở giữa não. Giữ nhận thức của bạn được cởi mở.
Hãy để luồng thở thanh tịnh trong não lan tỏa xuống những phần cơ thể bên dưới. Khi đạt đến điểm này, bạn có thể nhận ra hơi thở đưa đến những dấu hiệu khác nhau, tiếng Pali gọi là Nimmit. chẳng hạn, cảm giác nóng, lạnh, ngứa rang trên đầu, hay thấy một làn hơi mờ đục, có khi thấy hột sọ đầu của bạn. Mặc dù vậy, đừng để mình bị ảnh hưởng bởi bất cứ điều gì xuất hiện. Nếu bạn không muốn những dấu hiệu này hay là Nimmit. xuất hiện, hãy thở một hơi sâu và dài, xuống tới trái tim, và nó sẽ biến mất ngay lập tức. Để quan sát một dấu hiệu hay là Nimmit. như vậy, một cách chánh niệm, bạn hãy tập trung sự hay biết vào đó, từng cái một, chọn dấu hiệu nào bạn cảm thấy thoải mái nhất. Một khi điều đó được kiểm soát hơn, hãy tác ý cho nó lớn như đầu của chúng ta. Nimmit. Loại ánh sáng trắng này hữu ích đối với thân và tâm, đó là một hơi thở tinh khiết có thể làm sạch máu trong cơ thể, giảm hoặc loại bỏ cảm giác đau đớn thể xác. Một khi có ánh sáng trắng lớn như cái đầu rồi, đem nó xuống cứ điểm thứ 5, ở giữa ngực. Đến khi dấu hiệu ổn định, hãy lan rộng ra khắp lồng ngực. Hãy làm cho hơi thở này trắng và sáng càng nhiều càng tốt, và sau đó để cho cả hơi thở và ánh sáng lan tỏa ra khắp cơ thể, ra từng lỗ chân lông. Cho đến khi các bộ phận cơ thể khác hiện ra như những bức ảnh. Nếu không muốn nhìn các hình ảnh đó, thở 2 hay 3 hơi dài là chúng sẽ biến mất. Hãy giữ nhận thức của bạn yên tĩnh và cởi mở. Đừng để tâm phân tán bởi bất cứ dấu hiệu khác hay là Nimmit. nào đó chợt hiện trong vùng ánh sáng này. Duy trì theo dõi tâm cẩn thận. Nhất tâm theo dõi một đề mục duy nhất, chính là hơi thở. Hãy để hơi thở thuần khiết tràn ngập toàn bộ cơ thể. Khi đạt đến giai đoạn này, trí tuệ sẽ từ từ mở ra. Cơ thể sẽ nhẹ như bông. Tâm sẽ định tĩnh và thanh thoát. Lúc này thân và tâm cực kỳ an lạc. Nếu bạn muốn trải nghiệm thấu đáo, hãy tập luyện các bước như trên cho thành thục, việc nhập, xả và an trú. Khi đã thành thục rồi, bạn sẽ có khả năng làm hiện lên Nimmit. ánh sáng của hơi thở như quả bóng hay cùng ánh sáng sáng rực, bất cứ khi nào bạn muốn. Khi muốn biết điều gì, chỉ cần tâm yên lặng xả ly mọi dự tính lo toan, chỉ có nhẹ nhàng và rỗng rang. Suy nghĩ 1-2 lần về bất cứ điều gì bạn muốn biết, bên trong hay bên ngoài, liên quan đến mình hay người khác. Và bạn sẽ có câu trả lời hoặc nhìn thấy điều muốn biết qua hình ảnh. Để trở nên thành thục, tinh thông, bạn nên, nếu có thể, học trực tiếp với những người đã thực hành và lão luyện trong các vấn đề này, bởi vì loại trí tuệ này chỉ phát sinh từ việc thực hành định tâm. Trí tuệ đến từ việc định tâm được xếp vào 2 trình độ, thế gian Lokaya. và xuất thế gian. Lokuttara. Với hiểu biết thế gian, một mặt bạn phải bám víu vào kiến thức và quan điểm cá nhân, mặt kia là những nguồn mang đến cho bạn hiểu biết đó. Hiểu biết và những nguồn mang đến hiểu biết, nhờ năng lực của bạn mà tích lũy được, là tập hợp của đúng và sai xen lẫn, nhưng cái đúng ở đây do tâm cấu thành, bất cứ thứ gì được tạo tác thì có bản tính tự nhiên là thay đổi, không ổn định. Khi muốn phát triển trí tuệ xuất thế gian, bạn tập hợp những điều đã chứng thực và nhất tâm. Ekakataram. Sự nhất tâm của thiền định, và thấy rằng chúng đều có chung bản tánh. Gom tất cả những gì bạn đã chứng thực về một điểm, cho đến khi bạn có thể nhìn thấy rõ ràng sự thật rằng, tất cả mọi sự, có bản tánh tự nhiên, chỉ đơn thuần sinh và diệt. Đừng nghĩ những gì biết được là do mong cầu mà có. Đừng nghĩ hiểu biết đó khởi lên trong bạn là do bạn tìm thấy. Hãy để chúng tự xảy ra, vốn là điều tự nhiên. Nếu bám víu vào mong cầu, bạn sẽ áp lực và đau. Nếu chấp chặt không muốn mất những điều đã thấy,
nó sẽ trở thành nguyên nhân gây ra căng thẳng. Như vậy tâm định tĩnh khởi sinh trí tuệ. Trí tuệ này là con đường giải thoát. Mọi thứ hiện lên cho bạn thấy chỉ là do căng thẳng. Đừng để tâm bám víu vào những cái hay biết đó. Đừng dính mắc vào những bận tâm xuất hiện cái gì đó để hay biết. Hãy để chúng như là bản tánh tự nhiên. Để cho tâm của bạn thoải mái. Đừng ép tâm và mong cầu tâm thế này hay thế nọ. Hãy còn mong cầu bản thân, thì bạn đang còn bị che lấp bởi vô minh. Avijja. Khi bạn thực sự hiểu điều này, trí tuệ xuất thế gian sẽ tự nhiên phát sinh, điều tốt đẹp cao thượng nhất, hạnh phúc trân quý nhất mà một con người có thể biết. Tóm lại, các bước căn bản để tu tập được đề ra như sau: 1. Loại bỏ tất cả bất thiện ý ra khỏi tâm. 2. Chú tâm vào những thiện ý. 3. Tập hợp tất cả thiện ý thành một, sự nhất tâm của thiền định, hay tiếng Pali gọi là 7. 4. Nhất tâm và quán xét đến khi bạn thấy được Anicchang. vô thường, Dukkhang. khổ, Anatta. vô ngã, không phải của ta. 5. Hãy để tất cả ý tưởng thiện và bất thiện được tự nhiên, bởi vì thiện và bất thiện xen lẫn và bằng nhau về bản chất. Để tâm được tự nhiên. Để sự hay biết được tự nhiên. Sự hay biết không sinh thì sẽ không diệt. Đây là Santitho. pháp tịch diệt, thực chất của bình an. Nó biết điều thiện, không phải cái biết là thiện, và điều thiện không phải là cái biết. Nó biết điều bất thiện, không phải cái biết là bất thiện, và điều bất thiện không phải là cái biết. Nói cách khác, cái biết không dính mắc cái đã biết. Bản chất tự nhiên thực sự tinh túy, hoàn hảo và không tạp nhiễm, giống như giọt nước trên lá sen. Đây là lý do tại sao nó được gọi là Asankata thiệt. đặc tính không tạo ra gì nữa cả, là cốt lõi thật sự. Khi theo đuổi 5 bước này, bạn sẽ tìm thấy điều kỳ diệu xuất hiện trong trái tim, sự thành thục và hoàn thiện đến từ việc thực hành thiền định và thiền tuệ. Bạn sẽ có được hai loại kết quả đã đề cập ở trên. Kết quả thế gian, sự an lạc cho mình và cũng như thế cho chúng sanh khác. Kết quả xuất thế gian, sự an vui tuyệt đối và cao thượng, sự giải thoát tuyệt đối khỏi sinh, già, bệnh, chết. Nibbien. Đây là lời giải thích ngắn gọn về các nguyên tắc chính của thiền hơi thở. Nếu bạn có bất cứ câu hỏi hay gặp phải bất cứ khó khăn nào trong việc đem các nguyên tắc này vào thực hành, và bạn muốn học hỏi trực tiếp với người dạy phương pháp này, tôi sẽ vui lòng giúp bạn với hết khả năng của mình để cho tất cả chúng ta đều có thể đạt được bình an và hạnh phúc trên con đường giáo pháp. Hầu hết mọi người sẽ thấy rằng phương pháp 2 dưới đây dễ hơn và thư giãn hơn phương pháp 1 được nêu ở trên.